Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh mà khi nghe tên á, là mình đã thấy một cái cảm giác rất là mát lạnh rồi. Đó là bánh tuyết thiên sứ. Bánh này là một kiểu bánh mochi hay là bánh dẻo lạnh. Khi ăn á, thì bánh mềm dẻo nè, tan trong miệng và đặc biệt rất là mát, thơm và nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh tuyết thiên sứ này với Diễm nha. Bánh này thì tùy mình thích và mình có thể sáng tạo ra rất là nhiều hương vị. Thì hôm nay Diễm làm với lại trái mâm xôi. Mâm xôi này thì Diễm mua cái loại đông đá ha. Một cái túi như vậy nó là 400g, thì công thức hôm nay mình cần 200g thôi. Mình cũng có thể dựa vào cái công thức này để mình làm những cái vị khác trái cây. Mình cứ thay thế thôi, rất là dễ. 200g mâm xôi này thì bây giờ Diễm cho vào một cái nồi nhỏ nè. Tiếp theo Diễm sẽ cho vào 100g đường bột. Mình cũng có thể dùng đường cát nha. Nếu mà mình dùng dâu tây hoặc là những cái loại trái cây khác thì mình có thể điều chỉnh lại lượng đường, làm sao cho có cái vị chua ngọt là được. Mình cho thêm vào đây 100ml nước. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình khuấy cho cái đường này nó tan ha. Khi mà nước sôi thì cái trái mâm xôi này mình thấy nó cũng nát ra nè. Thì lúc này mình hạ xuống cái lửa nhỏ, mình giữ làm sao cho cái nồi sốt này nó sôi nhẹ và mình nấu trong thời gian là 5 phút để cho cái sốt nó sệt lại. Sau 5 phút thì mình thấy mình được cái hỗn hợp sốt như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Rồi bây giờ mình sẽ lọc qua một cái rây. Tại vì cái trái mâm xôi nó có hạt vì vậy Diễm lọc qua đây. Còn nếu mà mình dùng xoài, kiwi hay là mình dùng dâu tây thì Diễm thấy mình không cần cũng được. Nhưng mà nếu mình thích cái sốt mình nhuyễn mịn thì mình rây lại. Vậy là mình đã thu được cái nước sốt mâm xôi này là 280g. Mình nên cân ngay cho nó chính xác, tại vì mình sẽ chia ra để mình làm trong những cái phần của bánh. Đầu tiên thì mình sẽ làm cái phần gele trước. Thì Diễm đổ ra nước lạnh trong một cái hộp nhỏ như vậy để mình ngâm lá gelatin nha. Công thức này thì mình cần 2 lá gelatin và Diễm cân được là 2g. Mình lưu ý là mình ngâm nước lạnh trong vòng khoảng 5 phút. Gelatin thì Diễm dùng hiệu này, còn nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình cũng dùng 2g. Mình lấy cái sốt mâm xôi và mình cân ra 150g, mình cho vào cái nồi nhỏ. Và bây giờ mình bắt lên bếp để mình nấu cho cái sốt mâm xôi này nó nóng. Để khi mà mình cho gelatin vào thì gelatin nó tan được dễ dàng. Đó, Diễm thấy vừa sôi như vậy thì mình nhắc khỏi bếp nha. Gelatin mình ngâm 5 phút thì lúc mà mình dắt lên mình thấy nó mềm như vậy mới được ha, thì nó mới dễ tan. Đó, đeo bao tay vào và mình dắt cho cái nước nó ráo chút. Rồi mình cho liền gelatin vào trong cái sốt mâm xôi mình đã hâm nóng. Mình khuấy cho gelatin tan ha. Để tạo thành từng phần gele nhỏ để mình cho vào trong bánh thì Diễm có cái khuôn silicon này. Một khuôn thì nó có 15 cái lỗ tròn và cái đường kính mỗi lỗ là 4cm. Thì công thức hôm nay mình làm 15 bánh như vậy, cái khuôn này nó rất là vừa luôn. Cái khuôn mềm vì vậy Diễm sẽ lót cái mâm bên dưới như vậy để tí xíu nữa mình di chuyển nó được dễ hơn. Rồi mình cho cái phần gele này vào ha. Mình cứ chia đều ra làm thành 15 phần bằng nhau thôi. Sau đó mình sẽ cho vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 3 tiếng hoặc tới khi mà cái phần gele này nó đông cứng lại nha. Bây giờ mình đi làm cái cốt bánh. Thì mình cần một cái khuôn nó có kích thước là 22 x 30cm hoặc là mình dùng khuôn tròn có cái kích thước là 20cm cũng được. Nếu mà khuôn tròn thì tí xíu mình sẽ cắt cái bánh nó hơi khó hơn tí xíu. Và Diễm lấy bơ Diễm thoa bên dưới cái đế khuôn thôi. Rồi mình lót thêm một cái tờ giấy nướng bánh bên dưới như vậy để khi mình lấy bánh ra được dễ dàng. Công thức bánh hôm nay thì mình cần 3 cái trứng gà, Diễm cân luôn vỏ là 62g. Mình sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng ra riêng. Thì đầu tiên mình có 3 cái lòng đỏ và Diễm cho vào đây là 36g sữa tươi. Lưu ý là sữa tươi ở nhiệt độ phòng nha. Tiếp theo là 36g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và mình sẽ đánh cho trứng nè, lòng đỏ trứng này nó tan đều với dầu và sữa. Khi lòng đỏ trứng đã tan rồi thì mình cho vào 60g bột bánh hay là bột mì số 8. Bột bánh ở Na Uy thì mình vào trong tiệm Việt mình mua nha. Và Diễm dùng cái hiệu này của Thái Lan. Cái hỗn hợp bột này khi mà mình khuấy xong nó sẽ hơi đặc tí xíu.
Cái đây là cái công thức bánh chiffon mà Diễm đã có chia sẻ rồi. Nhưng mà công thức đó thì Diễm dùng 5 trứng, trong khi đây thì Diễm dùng 3 trứng thôi. Lòng trắng thì mình có 3 cái nha. Để cho cái bánh nó đậm đà thì Diễm cho vào đây 1 gram muối hay là 1/5 muỗng cà phê. Và nếu mà mình có cream of tartar thì mình cho thêm vào 1 gram, còn nếu không có thì mình bỏ qua cũng được. Mình dùng máy đánh trứng cầm tay có 5 số thì Diễm sẽ dùng số 2, mình đừng có bật cái tốc độ cao quá. Khi mà mình đánh trứng mình thấy nó nổi lên như bọt xà phòng như vậy thì mình cho vào 60 gram đường cát, mình chia ra làm 3 cho tới 4 lần. Nếu mà mình muốn xem cái cách đánh trứng kỹ hơn thì mình xem lại video bánh chiffon ha. Hôm nay thì Diễm chỉ quay những cái đoạn ngắn thôi, cho video nó không có dài quá, mình dễ xem hơn. Sau khi cho hết đường vào thì mình cứ đánh cho tới khi mà mình thấy trứng nó bóng, nó dẻo nè, nó đặc, nó tạo thành vân như vậy. Thì thời gian nó khoảng từ 4 cho tới 5 phút. Khi mà mình nhắc cái que đánh trứng lên, nó tạo thành một cái chớp và nó hơi ngoặt nhẹ xuống như vậy là được. Rồi bây giờ mình lấy 1/4 cái lượng lòng trắng trứng này, mình cho vào cái hỗn hợp lòng đỏ. Mình khuấy đều ha, mình dùng phương pháp phô cũng được. Mình cho trước một lượng lòng trắng trứng vào như vậy, giúp cho cái lòng đỏ nó loãng hơn thì cái lòng trắng nó sẽ dễ hòa đều hơn. Đó, khi thấy đều hết rồi thì mình sẽ cho ngược cái tô lòng đỏ này vào trong cái tô lòng trắng. Lúc này thì mình dùng phương pháp fold nha, và nhẹ nhàng mình trộn cho hai cái hỗn hợp này nó đều với nhau. Lưu ý là trộn nhẹ nhàng và trộn nhanh, cũng đừng có trộn lâu quá, mình sẽ làm dở cái bọt khí thì cái bánh nó nở không có được tốt, hoặc là nó sẽ nở rất là cao, sau đó khi mà mình lấy ra khỏi lò nướng thì nó xẹp. Rồi mình cho liền bột vào trong khuôn. Trong lúc này thì mình cũng đi làm nóng cái lò nướng nha. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình cho bánh vào mình nướng liền. Mình trải bột đều ra. Cái mặt thì không cần phải thiệt là phẳng. Sau khi mà mình trải đều rồi thì Diễm sẽ khỏ nhẹ cái khuôn như vậy, rồi mình lắc nhẹ, tự động thì bột nó sẽ dàn đều ra thôi. Cho vào lò nướng thì Diễm sẽ để ở rãnh giữa của lò nha. Và lò nướng thì mình không có bật quạt, mình bật 2 lửa trên và dưới. Nhiệt độ là 140 độ C, 284 độ F và mình nướng trong thời gian từ 30 cho tới 35 phút. 30 phút mình nên canh ha, mình thấy cái mặt bánh vàng, mình có thể dùng cái que tre mình xiên vào, mình thấy cái que tre khô ráo là bánh chín. Và bánh chín thì mình lấy liền ra khỏi cái lò nướng luôn. Và mình dùng cái dao mình sẽ khơi nhẹ cái thành bánh như vậy, rồi mình úp ngược bánh. Mình để ở đây cho bánh nó nguội nha. Mình sẽ gỡ cái tờ giấy nướng bánh ra, sau đó mình sẽ để nó lên trở lại. Như vậy giúp cho bánh nó giữ độ ẩm ha. Đó, mình thấy bánh rất là mềm ngon luôn và không hề bị co hay là bị xẹp lại. Mình lấy tiếp một cái lá gelatin và mình ngâm vào trong nước lạnh nha, khoảng 5 phút. Để bây giờ mình sẽ đi làm cái phần kem. Thì Diễm cân tiếp ra đây là 50 g sốt mâm xôi. Mình cũng cho vào trong cái nồi nhỏ nè. Tiếp theo thì mình sẽ bắt lên bếp và mình nấu cho cái sốt mâm xôi này nó nóng. Đó, Diễm thấy khi vừa nóng như vậy thì mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình lấy cái lá gelatin mình đã ngâm mềm đó, mình cho vào liền luôn ha. Khuấy cho thiệt là đều. Rồi mình để cái hỗn hợp này cho nó nguội hoàn toàn nha. Thời gian chút khoảng từ 20 cho tới 30 phút nó nguội thì nó sẽ hơi đặc lại tí xíu. Khi mà cái hỗn hợp nguội rồi thì mình sẽ cân ra 150 g kem tươi. Nếu không có kem tươi thì mình dùng whipping cream. Rồi mình cho vào đây 20 g đường bột. Mình dùng đường cát cũng được. Rồi mình lấy cái mâm xôi nó đã nguội ha, mình cho vào chung luôn. Mình dùng máy đánh trứng cầm tay, bây giờ mình đánh cho cái kem này nó đặc. Mình dùng tốc độ trung bình và mình đánh cho kem này nó đặc lại. Máy có 5 số thì Diễm để số 3. Đó, khi mà mình thấy kem đặc như vậy, mình nhắc lên thì nó không có bị chảy, nó có tạo thành một khối như vậy là được. Rồi mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ha. Bây giờ mình đi làm phần vỏ bánh. Lấy một cái thao nè và Diễm cân ra đây là 45 g bột nếp. Bột nếp này thì Diễm dùng bột nếp hiệu của Thái Lan. Tiếp theo thì mình sẽ có 45 g bột gạo.
Bột gạo thì Diễm dùng bột gạo tẻ nha. Bột gạo tẻ thì Diễm dùng hiệu của Vĩnh Thuận. Mình dùng bột gạo thường cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình dùng bột gạo tẻ thì cái bánh nó sẽ dai, nó ngon hơn. Tiếp theo nữa mình có 30g bột tàn mì, còn nếu mà không có bột tàn mì mình có thể thay bằng tinh bột bắp. Để tạo vị ngọt thì mình có thêm 45g đường bột, mình dùng đường cát cũng được nhưng mà phải đường cát nhuyễn ha. Rồi mình cho vào đây 210g sữa tươi, cái này là sữa tươi không đường. Mình khuấy cho bột nó tan hoàn toàn ha, nó không có bị vón cục. Khi mà bột đã tan hoàn toàn rồi thì Diễm cho vào đây 25g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và mình cân thêm 50g sốt mâm xôi đó mình cho vào luôn. Mình khuấy ra cho thiệt là đều ha. Sau khi khuấy đều xong thì mình hấp liền luôn, mình không cần phải để cho bột nghỉ. Để hấp cho dễ dàng thì Diễm dùng cái khuôn silicon, và cẩn thận hơn thì mình có thể rây lại nha, tránh cho bột nó bị vón cục đó. Đó, mình rây lại. Cái khuôn Diễm dùng thì cái đường kính của nó là 18cm và cái xửng hấp này cái đường kính là 28cm. Nước sôi thì mình cho bột lên mình hấp và mình để lửa trung bình nha. Mình sẽ hấp trong thời gian là 20 phút. Sau 20 phút thì mình nên mở ra mình kiểm tra. Cái bột nó chín là mình thấy nó sẽ dẻo lại và nó không còn cái phần bột trắng nữa. Đó, mặc dù mình nhìn mình thấy nó hơi bở ha. Nhắc khỏi bếp thì Diễm sẽ lấy một cái khăn sạch, Diễm đậy lại và Diễm để cho bột nghỉ 20 phút cho nó nguội chút thì mình sẽ dễ nhồi hơn. Phần gele thì mình để trong tủ mát đã được 3 tiếng thì nó đã đặc lại rồi. Và nếu mà bây giờ mình lấy ra thì rất là khó và nó sẽ dễ bị bể. Tại vì gelatin nó không phải như rau câu ha, nó không có chảy nước, vì vậy nó dính rất là chặt. Để dễ dàng thì Diễm sẽ nấu một tí xíu nước sôi nè, Diễm cho vào trong cái mâm. Rồi mình mới lấy cái khuôn gele đó, mình ngâm vào. Lưu ý là khoảng chừng 10 cho tới 15 giây thôi nha. Nếu mà mình ngâm lâu quá thì cái gele này nó sẽ tan ra. Tan thì mình lại phải cho vào trong ngăn mát tủ lạnh, mình đợi cho nó đặc lại. Đó, cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian Diễm ngâm luôn. Mình lấy ra thì mình thấy mình khởi nhẹ lên như vậy là nó đã tách ra rồi, rất là dễ dàng luôn. Và khi mình lấy ra khỏi khuôn rồi thì mình cũng tiếp tục mình giữ cái gele này trong ngăn mát tủ lạnh nha. Bánh khi nguội rồi thì Diễm sẽ dùng cái đồ cắt này nè, nó có cái đường kính là 4cm. Cái bánh này thì mình sẽ cắt được 30 cái bánh nhỏ. Vì vậy cái công thức hôm nay thì mình chỉ dùng 15 cái thôi. Còn 15 cái còn lại mình có thể bảo quản trong tủ đông đá nha. Khi nào mình thích thì mình lấy ra mình làm. Đó, mình thấy bánh rất là xốp và mềm. Và cái bánh này mình cất trong ngăn mát tủ lạnh nó cũng không có bị cứng nữa. Đây là 30 phần bánh mà Diễm đã cắt xong rồi. Cái bánh này Diễm thấy mình ăn không cũng ngon luôn. Còn vỏ bột mình để nghỉ được 20 phút rồi thì bây giờ mình lấy ra. Nếu mà mình dùng cái khuôn silicon như Diễm thì mình lấy ra rất là dễ. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi cho cái bột này nó dẻo và nó mịn. Thời gian thì khoảng chừng 5 phút à. Quan trọng là mình vừa nhồi mình vừa miết ha. Tới khi mà mình thấy mình kéo cái bột ra, mình nó dẻo, nó dai, nó không có bị đứt nữa là được. Đó, mình kéo ra như vậy. Nếu mà ngại nhồi tay mình cũng có thể cho vào máy mình nhồi ha. Nhưng mà Diễm thấy nhồi có 5 phút thôi, mình nhồi tay cũng được. Và lưu ý là mình để trên cái miếng silicon, đồng thời đeo bao tay để không bị dính tay. Để tạo hình cho dễ thì Diễm lấy cái chén này nè, nó có đường kính là 6cm và Diễm bọc cái màng bọc thực phẩm bên ngoài để cho cái vỏ bánh nó không có bị dính. Bột này thì mình chia ra làm 15 phần bằng nhau và mỗi cái phần bột là 30g. Mình sẽ vo cái bột cho nó tròn. Rồi mình cho vào cái chén nè. Tiếp theo thì mình sẽ dùng hai cái ngón cái, mình vừa xoay cái chén và mình ấn cái miếng bột xuống làm sao cho miếng bột mình sẽ dàn nó ra. Nó vừa trong cái chén như vậy và cái thành nó cao chút để tí xíu nữa mình túm cái bánh lại cho dễ ha. Đó, mình cứ xoay nhẹ về cái bột này nó rất là mềm dẻo, rất là dễ làm. Rồi đầu tiên mình sẽ cho kem nè, nó khoảng 1/3 cái miếng bột. Tiếp theo mình sẽ lấy cái miếng gele mình cho lên. Và cuối cùng là bánh, nếu mà mình thấy cái bánh nó cao quá thì mình có thể cắt bớt tí xíu ha.
Đó, rồi mình túm lại. Có hai cách. Cách đầu tiên đó thì mình cứ kéo lên như vậy thôi. Cái bột này rất là dễ làm nha. Nếu mà nó bị rách tí xíu cũng không sao hết. Mình cứ miết cái miếng bột lại thì nó không có bị rách nữa. Cách thứ hai thì mình sẽ làm như vậy. Mình kéo từng bên vô trước, giống như 4 góc gì đó. Rồi sau đó tiếp tục mình kéo lại cho nó kín, vậy là xong à. Diễm thấy mình làm bằng cái chén này rất là dễ, tại vì cái phần kem nó mềm lắm á. Nếu mà mình cầm trên tay thì Diễm thấy rất là khó làm. Vậy là xong. Mình úp ngược lại và mình chỉnh lại cho cái bánh nó tròn chút là được ha. Sau khi tạo hình xong thì mình cho bánh vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 8 tiếng hoặc là qua đêm nha. Mình cũng có thể dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lại, nhưng cái bánh này Diễm thấy nếu mà mình bọc kín quá thì nó dễ bị động hơi đó. Khi bọc thì mình nên chừa một khoảng trống ở trên đó, để cho cái hơi nước nó không có làm cho cái màu bánh nó bị nhạt đi. Đó, Diễm bọc lại như vậy nè. Và bánh này sau một đêm rồi cái bánh nó sẽ săn lại, mình cầm cái bánh mình thấy nó dễ dàng hơn, nó không có bị dính tay. Mình có thể tẩm bên ngoài bánh bằng tinh bột bắp nha. Và bánh này mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, mình ăn trong 5 cho tới 7 ngày. Bánh mềm dẻo và hương vị rất là nhẹ nhàng, ăn mát miệng ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh tuyết thiên sứ này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.